Cái anh nói chị Sương ơi dắt em đi ăn cái tiệm bánh Bakehouse ở Central đi, em thấy họ đang ngon lắm. Được rồi, đây tiệm bánh mở cửa từ 8 giờ sáng đến 9 giờ tối. Chị dắt em đi ăn liền đây, chen chúc mãi thì mới đi tới được cái lượt của mình để mà mua nè cả nhà. Bánh nào nhìn cũng ngon hết trơn á, nhưng mà đặc biệt nhất á, là cái bánh egg tart này, là cái bánh trứng này nè. Chị em mua 4 cái. Nhìn thôi với mùi hương tỏa ra rồi nước miếng nó đã ròng ròng rồi. Mua xong thì chị em mình không thể nào quên được chụp hình để mà check-in mua bánh ở Bakehouse. Xong rồi hai chị em mình bắt đầu ăn. Vị ngọt, vị béo, trời ơi, nó hòa quyện vào nhau, nó ngon gì đâu luôn á.